Thúy Quỳnh xin chào tất cả quý vị khán giả thân thương đã quay lại với chương trình Cà phê số. Các bạn ơi, tin được không khi trong lịch sử một con lợn suýt đẩy hai cường quốc vào chiến tranh trong thế kỷ 19? Nghe khá là vô lý nhưng nó lại hoàn toàn là có thật. Nếu bạn còn tò mò, hãy cùng theo dõi 5 câu hỏi hôm nay của Cà phê số nhé. Chiến tranh con lợn là tên của cuộc chiến suýt nổ ra giữa hai cường quốc nào? Anh và Pháp, Anh, Mỹ hay Anh và Đức? Đó chính là giữa hai quốc gia Anh và Mỹ. Chiến tranh con lợn hay còn gọi là Pig War có thể coi là một trong những cuộc chiến kỳ lạ nhất trong lịch sử nhân loại. Nó suýt nổ ra giữa hai cường quốc Anh và Mỹ. Thế thì thực chất đằng sau của xung đột suýt xảy ra này là gì? A. Tranh chấp nuôi lợn. B. Tranh chấp thị trường bán thịt lợn. Hay C. Tranh chấp chủ quyền đảo? Đáp án chính là câu C. Mặc dù có tên là chiến tranh con lợn nhưng thực chất của mâu thuẫn này lại bắt nguồn từ Hiệp ước Oregon vào năm 1846 nhằm giải quyết quá trình tranh chấp đất lâu dài giữa Mỹ và Canada, khi đó đang là thuộc địa của Anh. Tuy nhiên, hiệp ước này không thể giải quyết triệt để tình hình ở các hòn đảo phía tây nam Vancouver. Câu hỏi số 3. Cái chết của con lợn xảy ra trên đảo nào? A. San Juan, B. Vancouver và C. Greenland. Cái chết của con lợn xảy ra ở trên đảo San Juan. Một trong những hòn đảo lớn và quan trọng nhất trong vùng tranh chấp là đảo San Juan. Cả Mỹ và Anh đều tuyên bố chủ quyền và công dân từ cả hai nước bắt đầu định cư ở đó. Theo tài liệu lịch sử, mối quan hệ giữa hai bộ phận người dân có quốc kỳ khác nhau khá hòa hợp. Tuy nhiên, điều này không kéo dài lâu. Đây là nơi con lợn bị bắn chết, dẫn đến căng thẳng giữa hai bên. Người nông dân bắn chết con lợn là công dân của nước nào? Của Anh, Mỹ hay của Canada? Như chúng ta đã tìm hiểu, đây là cuộc chiến giữa hai nước Anh và Mỹ và người nông dân đã bắn chết con lợn là công dân của nước Mỹ. Ngày 15 tháng 6 năm 1859, một con lợn của người dân Anh tên là Charles Griffin vô tình lang thang trên vùng đất của Lyman Cutler, một nông dân người Mỹ. Khi Cutler phát hiện con lợn đang ăn vụng số khoai tây trên cánh đồng, anh ta đã rút súng bắn chết con lợn trong cơn thịnh nộ. Hai bên không thỏa thuận bồi thường được và báo sự việc lên chính quyền hai bên. Vốn vấn đề tranh chấp đã tồn tại ngầm, hai chính quyền đã chuẩn bị quân đội sẵn sàng khai chiến. Thật may là cuối cùng cuộc chiến này lại không nổ ra. Tại sao vậy? A. Bởi vì hòn đảo gặp bão lớn. B. Chủ nhân của con lợn chấp nhận khoản bồi thường. Và C. Chính quyền hai bên lo ngại căng thẳng leo thang. Câu trả lời chính xác là câu C. Khi tình hình đang trở nên căng thẳng, Đô đốc Robert Byrne, Tổng tư lệnh Hải quân Anh ở Thái Bình Dương đã từ chối lệnh tấn công, cho rằng không thể để chiến tranh nổ ra chỉ vì con lợn. Khi sự việc truyền đến Washington và London, chính quyền hai nước rất sốc khi cái chết của một con vật lại kéo theo sự tham gia của 3 tàu chiến, 84 khẩu súng và hơn 2.600 quân lính. Hai bên lo ngại căng thẳng leo thang và tiến hành đàm phán. Cuối cùng, cả Mỹ và Anh quyết định rằng mỗi bên nên duy trì sự hiện diện trên đảo cho đến khi có thể đạt được thỏa thuận chính thức với số lượng mỗi bên không quá 100 người. Người Anh sau đó dựng trại ở bắc hòn đảo, còn người Mỹ thì sống ở phía nam hòn đảo. Các bạn thân mến, ngày nay thì hòn đảo San Juan đã hoàn toàn nằm dưới sự kiểm soát của Mỹ. Du khách vẫn có thể tham quan cả hai khu vực trại, nơi ở của người Anh và người Mỹ sinh sống trước đó trong công viên lịch sử quốc gia tại đảo San Juan. Đây cũng là khu vực duy nhất trong các công viên quốc gia Mỹ có quốc kỳ nước ngoài thường xuyên được treo. Ngoài ra, một cột cờ cũng được chính phủ Anh cung cấp như một dấu hiệu của tình bạn giữa cả hai nước. Như vậy là Thúy Quỳnh đã cung cấp cho các bạn những thông tin cực kỳ thú vị rồi. Hẹn gặp lại ở chương trình kỳ sau nha!